Mến chào quý cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn đang xem trên kênh YouTube của Thiếu Oanh, cũng như chân thành cảm ơn đã ủng hộ kênh ạ. Hôm nay chúng ta sẽ cắt một mẫu quần tây nữ ống suông form vừa như trên Thiếu yêu cầu. Và trong quá trình làm video vẫn còn nhiều điều sơ sót, mong cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn thông cảm và góp ý giúp, chân thành cảm ơn rất nhiều. Dạ, giờ mời tất cả các cô dì, chú bác, anh chị em và các bạn cùng mình cắt mẫu quần như trên ạ. Dạ, và chúng ta gập đôi lại như thế này. Và đây là biên vải ạ. Trên đầu vải chúng ta gạch một đường thẳng. Và tiếp đó chúng ta tính dài quần. Quần này là lưng rời 4 cm. Các bạn lưu ý khi các bạn muốn lưng dài bao nhiêu thì các bạn để thước trồi lên bấy nhiêu nha. Quần này là lưng rời 4 cm thì mình để thước trồi lên 4 cm như thế này. Và chúng ta tính dài quần là dài quần 92 và cộng thêm 3 cm cho lai quần là 95. Đây là lai quần. Và tiếp đó chúng ta tính hạ đáy cho quần làm bằng 1/4 của vòng mông cộng thêm 1 cm. Vòng mông 88 chia tư là được 22 và cộng 1 cm là 23 cm ở đây. Đây là đáy quần dài trên rốn một chút, các bạn tính từ đầu vải xuống nha. Còn các bạn muốn đáy thấp dưới rốn thì các bạn tính bằng 1/4 của vòng mông và không cộng nha. Và đây là đường đáy. Từ biên vải này bạn gạch dấu vào cho mình là 2 cm. Trên lưng cũng vậy, bạn gạch dấu cho mình 2 cm từ biên vải vào. Và tiếp đó chúng ta tính rộng quần bằng 1/4 của vòng mông cộng 6 cm cử động và chưa có đường may. Vòng mông 88 chia tư là được 22 cm và cộng thêm 6 cm cử động nữa là 28 cm. Ở đây. Và từ điểm 28 này các bạn lấy thêm vào cho mình là 3.5 cm để vào đáy. Và cũng từ điểm 28 này các bạn chia đôi ra để chúng ta lấy đường chính trung cho quần. Các bạn đưa trên lưng tính đường chính trung và từ điểm đường chính trung này ra đến đường biên vải là bao nhiêu thì bạn tiếp đó bạn lấy xuống đường gối và ống chia đều để lấy đường chính trung. Và tiếp đó chúng ta nối đường chính trung này lại là một đường thẳng. Quần này là chúng ta không có ly trước nhưng mà lưng hơi nhỏ, bởi vì thế mà mông lớn lưng nhỏ thì chúng ta tính lưng là từ điểm sườn bạn vào cho mình là 2.5 cm. Và tiếp đó chúng ta tính vòng lưng bằng 1/4 của vòng lưng 78 chia tư là được 19.5 là chúng ta tính 19.5 ở đây. Đây là cách tính lưng cho vòng lưng nhỏ nha, các bạn lưu ý. Và chúng ta xiên đáy như thế này. Và tiếp đó từ đường đáy bạn chia ra lấy 1/3 để vẽ cong đáy. Và chúng ta vẽ cong đáy như thế này. Và tiếp đó từ lưng bạn xiên lưng xuống 1.5 cm để lấy độ cong lưng. Và từ điểm vào lưng đến điểm đáy thì bạn vẽ cong nhẹ như thế này. Từ đường hạ đáy này bạn đo lên là 8 cm để lấy đoạn mông nở nhất của quần. Và cũng đoạn này bạn có thể lấy theo công thức là bằng 1/10 của vòng mông nha. Đây là điểm đoạn mông nở nhất. Và tiếp đó từ điểm vào lưng này thì bạn vẽ cong nhẹ xuống đến điểm đoạn mông nở nhất này là chúng ta vừa xong phần. Bây giờ chúng ta tính ống quần nha. Và ống quần này là ống quần 26, 2 được 24, 24 chia 2
nữa là mỗi bên 12 cm. Chúng ta lấy điểm đường chính trung chia ra mỗi bên được 12 cm. Ống quần lúc nào thân trước cũng nhỏ hơn là thân sau nha. Sau đó chúng ta cắt thân sau và bù lại là ống vừa. Và tiếp đó bạn để thước thẳng từ điểm mông nở nhất đến điểm ống như thế này. Bạn để thẳng như thế này. Và bạn lấy dấu. Lấy một dấu nhẹ ở đây. Và bên này cũng vậy. Bạn lấy dấu nhẹ. Bạn để cho thật thẳng nha. Và đây là ống quần. Từ cái điểm dấu này bạn vẽ cong nhẹ ống lại cho mình là 0,5 cm. Và từ điểm của vòng mông nở nhất này thì bạn để thước như thế này. Bạn vẽ nhẹ xuống. Đây. Để được cho ống quần được đứng và đẹp nha. Đây bạn vào là 0,5 cm. Và bên này thì bạn vào nhiều hơn là 0,7 cm. Tại vì sườn bên trong lúc nào cũng dễ thụng hơn là sườn bên ngoài. Bây giờ tiếp tục từ đường đáy. Chúng ta vẽ như thế này. Đây. Đây là ống quần suông đứng. Bây giờ đường đáy này thì các bạn lấy dây kéo liền ra là 3 cm. Chúng ta vẽ như thế này. Và từ điểm này bạn sẽ vê lên một chút. Để khi điểm này là bạn bẻ mí vây dây kéo vào là để nó trùng khớp với lại cái đường lưng cho đẹp Sau đó điểm này chúng ta vẽ như thế này. Chúng ta vẽ đường đáy lên như thế này. Bởi vì khi chúng ta chừa miếng dây kéo thì chúng ta cắt luôn cả chừa đường may của đường đáy luôn để cho nó trùng khớp cho nó dễ nha. Và chúng ta vừa xong thân trước, bây giờ chúng ta cắt nha. Rồi mình mới vừa cắt xong thân trước, bây giờ chúng ta tiếp tục cắt thân sau Mời các bạn cùng tiếp tục với mình cắt thân sau của quần nha. Chúng ta rập thân trước lên thân sau. Khi các bạn cắt quần thân sau, các bạn trở đầu vải lại cho được lợi vải nha. Các bạn lưu ý cẩn thận khi cắt quần là hay bị dễ chẹo ống, cho nên chúng ta lấy điểm đường chính trung với lại đường sống vải hoặc là đường biên vải làm một điểm thẳng để chúng ta lấy cho thẳng ống nha. Thì các bạn đo từ đường chính trung ra đến điểm sống vải hoặc là điểm biên vải là bao nhiêu. Sau đó các bạn đo thẳng xuống như thế này là chúng ta lấy một đường thẳng, có nghĩa đường chính trung với lại biên vải là một con số để được thẳng ống cho nó đẹp Tiếp đó đây là đáy của thân trước, thì từ đáy thân trước bạn xuống là 1,5 cm để lấy đáy thân sau. Và từ điểm đáy thân trước bạn ra 6 cm để lấy ra đáy thân sau. Và cũng từ điểm đáy của thân trước bạn xuống là 9 cm để lấy điểm vế. Và chúng ta sang ống lại. Và từ ống bạn lấy ra là 4 cm. Và điểm gối này bạn cũng lấy ra là 4 cm. Và điểm vế bạn lấy ra là 4,5 cm. Và bắt đầu từ vế bạn nối xuống điểm gối. Và từ điểm gối bạn nối xuống điểm ống như thế này. Và đây là điểm đáy thì bạn vẽ cong nhẹ lại để nối xuống điểm vế. Và đây là đường đáy của thân trước thì bạn sang dấu lại để lấy đáy của thân sau. Và tiếp đó đây là điểm mông nở nhất
Bây giờ bạn để thước thẳng lên như thế để bạn vẽ sườn quần của thân sau là như thế này. Và thân trước hồi nãy chúng ta xuống xiên đáy là 1.5 cm thì bây giờ chúng ta trả lại 1.5 cm. Và tiếp đó chúng ta lấy thêm lên 1.5 cm nữa là chúng ta lên đáy của thân sau là 3 cm. Và từ điểm sườn chúng ta vẽ thẳng lên như thế này. Để chúng ta lên đáy thân sau như thế này, khi chúng ta ngồi xuống không bị trệ đáy ở thân sau ạ. Và sườn của thân sau thì chúng ta cắt đi song song với sườn của thân trước như thế này. Và tiếp đó chúng ta tính lưng. Từ điểm sườn này thì chúng ta tính lưng bằng 1/4 của vòng lưng cộng 3 cm ly. Vòng lưng 78 chia 4 được 19.5 và cộng 3 cm ở đây. Tiếp đó chúng ta vẽ đáy của thân sau là đây. Và bạn để thước từ điểm đáy của thân trước sang lại như thế này đến điểm tính lưng như thế này thì bạn vẽ thẳng lên đây. Từ điểm xiên đáy của thân sau bạn chia ra lấy 1/3 để chúng ta vẽ cong đáy. Và chúng ta vẽ cong đáy là như thế này. Đây là vòng đáy của thân sau. Thì từ điểm đáy này thì bạn ra thêm là 3.5 cm để đề phòng khi chúng ta nới lưng. Mình thay bút nha. Bạn để thước như thế này. Từ điểm góc đáy của thân sau đến điểm ra 3.5 cm này thì bạn vẽ như thế này. Bạn vẽ đến đây thôi. Đến đoạn từ điểm đáy ra 1 cm, bạn canh ra 1 cm để đi đều song song với 1 cm của đường cong đáy này. Và chúng ta vẽ cong đáy như thế này. Và đây là đường cắt. Và tiếp đó đây là đường chúng ta may nha. Có nghĩa là quần này đáy của thân trước và thân sau chúng ta đã chừa đường may à. Và đoạn lưng này thì chúng ta chia ra lấy điểm giữa để vẽ đi quần. Và các bạn lưu ý ly của thân sau thì bạn lấy đi xiên song song với đường đáy của thân sau. Bởi vì phần thân sau chúng ta có căng mông, thành cho nên khi chúng ta mặc lên là nó điều chỉnh được cái ly sẽ thẳng đẹp ạ. Vì vậy bây giờ chúng ta đo điểm này là bao nhiêu thì chúng ta cũng lấy độ xiên của đáy ra là bấy nhiêu. Tiếp đó chúng ta vẽ ly như thế này ạ. Và chúng ta xuống ly là 11 cm. Chúng ta chia đều ly ra. Và khi bạn ly như thế này thì bạn vẽ lên như thế này để bạn cắt. Khi mình chích lại là nó sẽ bằng nha. Và chúng ta vừa xong thân sau, bây giờ chúng ta cắt ạ. Vừa xong quần. Đây là thân trước và đây là thân sau. Giờ chúng ta để thân sau qua một bên. Tiếp tục chúng ta vẽ túi nha. Và từ đường sườn bạn vào là 3 cm để chúng ta vẽ túi. Và chúng ta lấy dài túi là từ 14 đến 15 cm. Sau đó bạn vẽ cong nhẹ lại như thế này. Bạn vẽ túi cong nhẹ lại như thế này nha. Và chúng ta chuẩn bị một lót túi. Chuẩn bị cho mình một miếng lót túi dài từ 45 đến 50 cm và ngang từ 18 đến 20 cm. Và sau đó bạn để miếng lót túi như thế này. Sau đó bạn gọt cái miếng này lại nha, như thế này. Bạn gọt cùng lại cái miếng lót túi. Và tiếp tục bạn giữ lại cái miếng này để khi chúng ta đo lại cái miếng lưng sau. Và đây là miệng túi. Tiếp đó bạn lấy miếng lót túi này lên, bạn rập lên như thế này. Sau đó bạn may một đường lót túi như thế này
Và bạn bọc ra. Bạn bọc ra xong, bạn bẻ vập lại ở bên sườn. Bạn may thêm một đường sườn ở bên lót túi này để khi dằn cái mí đường may lại nó không bị bung. Và tiếp đó bạn gập lại như thế này. Bạn gập lại như thế này và bạn dằn, bạn may thêm một đường chỉ bên ngoài để cho cái mí túi nó được đẹp nha. Và tiếp đó lót túi này bạn gập lại như thế này. Tiếp đó bạn lấy cái miếng mà bạn mới vừa cắt nè, bạn để lên như thế này và bạn vẽ. Bạn lấy dấu lại của đoạn cong của đường sườn bên này đó, sau đó bạn cắt. Bây giờ chúng ta gọt như thế này. Và đoạn đây là đoạn mí túi thì bạn xuống khoảng từ 5 đến 6 cm là bạn gọt tròn lại như thế này. Khi bạn may lên là túi như thế này. Đoạn này nó nhỏ là bởi vì ở trên lưng nó không bị cộm và sườn cũng vậy, nó không bị cộm. Nhưng ở đoạn này rộng là để gì? Chúng ta thọc tay vào. Là đây là túi ạ. Ví dụ đây là keo. Chúng ta gập keo lại như thế này. Chúng ta cắt lưng nha. Thì đây là điểm thẳng. Nếu bạn có thước cong lưng thì bạn cắt. Còn nếu bạn không có thước cong lưng thì bạn cắt giống như mình như thế này. Bạn vẽ một đường thẳng. Và từ đây bạn lấy lên là 2.5 cm. Lấy độ cong của lưng. Và tiếp đó bạn vẽ từ điểm này, bạn cong nhẹ lên đến 2.5 cm như thế này. Và sau đó bạn tính lưng lên là 4 cm. Bạn vẽ đều lên như thế này. Đây ạ. Và bạn vẽ lại. Bạn vẽ tiếp như thế này. Và bạn tính lưng thì lấy lưng cho hơi dài lên một chút. Sau đó chúng ta gọt cũng không sao ạ. Và bây giờ chúng ta cắt nha. Và đây là phần lưng quần. Bạn cắt ra là 4 miếng như thế này. Và sau đó bạn may lại gập 2 miếng lên. Bạn may đường trên. Sau đó bạn lộn phần lưng lại bên trong. Và tiếp đó bạn ủi lưng thẳng ra. Phần này là để may vào với lại thân quần. Và chúng ta vừa xong mẫu quần như trên. Hy vọng tất cả các bạn yêu mến kênh của mình xin tặng cho mình một like và một đăng ký kênh. Cũng đồng thời nhờ các bạn chia sẻ kênh giúp mình, chân thành cảm ơn rất nhiều. Và chúc tất cả các bạn luôn thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc, thành công trong cuộc sống. Hẹn gặp lại video mới ạ.